đi đấu xảo ở Paris đó. Dạ. Em coi đi bao nhiêu nước, Việt Nam hạng nhất, trong khi hát bằng tiếng Việt Nam. Tay không hiểu gì hết. Tay không hiểu mà đầm. Mà vẫn mê. Đầm nó khóc như mưa. Dạ. Bởi vì cái cách diễn xuất và cái tâm hồn ở diễn đây, nghe nói là kỳ đó là diễn cái tuần xử án bằng Mỹ Phi. Dạ. Mới nằm vô một câu Văn Thiên Tường. Dạ. Ôi bớ bệ hạ, chữ bớ không. Dạ. Mà em biết là đầm nó khóc, trời ơi nó khóc mà nó rận ốc, nó khóc hết trơn. Kính thưa quý vị, đây là podcast 100 năm sân khấu, một cái chương trình nhằm hun đúc tình yêu của quý vị khán giả, đặc biệt là những khán giả trẻ dành cho sân khấu. Thì trong mùa đầu tiên, chúng tôi sẽ tập trung vào loại hình nghệ thuật cải lương, và khách mời mở đầu cho chuỗi podcast này, chúng tôi rất là vinh dự được chào đón nghệ sĩ nhân dân Kim Cương. Cảm ơn em. Dạ. Dạ, xin chào quý vị khán giả đang xem đài. Kính thưa quý vị, là rất là may mắn cho chúng tôi khi mà mời được chị Kim Cương tới đây. Xin phép nói trước với quý vị là tôi gọi nghệ sĩ nhân dân Kim Cương bằng chị là bởi vì nếu như mà gọi bằng những danh xưng khác thì chị nhất định là không có xuất hiện. Và nếu như mà không có sự xuất hiện của nghệ sĩ nhân dân Kim Cương thì chắc là cái dự án 100 năm sân khấu sẽ không thể nào có thể tiến hành được. Thôi đừng nói quá. Chị biết tại sao không? Sao? Là bởi vì tất cả những cái nghệ sĩ khác họ nhất định không xuất hiện, họ nhất định không chịu lên nếu như mà chương trình không khởi đầu với chị Kim Cương. Ôi trời, mấy em có khi nào đặt cho chị vô chuyện khó cho chị không? Dạ. Thưa quý vị, là lâu rồi chị không có xuất hiện, chị không diễn, chị đã ngưng diễn từ cách đây 20 năm. Và cũng lâu rồi chị không có xuất hiện ở trên các phương tiện truyền thông, đúng không chị? Nên là một lần nữa rất là biết ơn chị về ngày hôm nay đã đến đây. Dạ. Rồi câu hỏi đầu tiên cho chị là chị nghĩ gì khi mà tự nhiên có một cái đám bạn trẻ bỗng dưng đến nhà chị và mời chị làm một cái chương trình tên là 100 năm sân khấu? Vậy em muốn chị nói thiệt không? Dạ, chị nói thiệt đi. Chị muốn trốn á. Bởi vì thật sự là một cái đề tài quá lớn. Yeah. Quá lớn. Mà cái lý do mà chị tranh đấu với cái lòng của chị để mà tới ngồi đây với em đó, là chị muốn tới đây để nói một câu cảm ơn với các em. Bởi vì cái chuyện làm này đó là phận sự của tụi chị phải làm. Nhưng mà tụi chị đứa thì lý do này, lý do kia không làm được, thì nghe em làm. Mặc dầu chị cũng đã từ chối rất nhiều chương trình rồi. Bởi thật sự chị cũng không muốn xuất hiện nhiều lắm nữa. Nhưng mà thật tình trong lòng chị, trong tình cảm của chị đối với các em và đối với cái nội dung của chương trình này, không cho phép chị trốn. Như chị nói, cái dự án này khởi đầu là đã quá muộn rồi. Lẽ ra chúng ta phải làm sớm hơn, khi mà những cái bậc trưởng thượng, những bậc tiền bối, những bậc cây đa cây đề của còn sống với chúng ta. Thì trải qua cái mùa dịch vừa rồi rất là nhiều những cái nhân vật họ cứ rụng dần. Thì chúng ta không có còn nhiều thời gian để chúng ta ghi lại cái lịch sử đó nữa. Đó là lý do vì sao em phải cố gắng năn nỉ ỉ ôi. Em cũng sợ chị rụng phải không? Nói thực tế nó đau lòng. Cái chuyện đó là cái chuyện mà mình phải đối diện. Rất là gần thôi. Dạ đúng. Bởi vậy rồi cũng vì lý do đó mà chị ráng tranh thủ mà chị gặp em. Để chị còn nhớ lên được cái gì, đóng góp được mấy em một chút xíu nào những kỷ niệm của sân khấu cải lương từ đó tới giờ. Nghệ sĩ nhân dân Kim Cương thật ra vốn nổi tiếng nhất trên vai trò của một nghệ sĩ kịch nói. Thì vào cái thời đỉnh cao thì chị Kim Cương vừa là diễn viên hàng đầu, vừa là soạn giả, vừa là bầu của cả một cái đoàn kịch. Thì nhưng mà trước đây thì chị cũng có từng là một nghệ sĩ cải lương. Sau đó chị bỏ là bởi vì chắc tại chị hát cũng hơi dở, đúng không chị? Không phải dở. Ca không hay, chứ không phải dở. Diễn được nhưng ca không hay lắm. Diễn được nhưng mà ca không hay lắm. Và chị cũng nổi tiếng là một diễn viên điện ảnh hàng đầu, diễn rất là nhiều những cái bộ phim lớn của thời kỳ đó. Nhưng mà quá khứ của chị
nền tảng của chị bố của chị ông Phước Cương là một cái ông bầu gánh hát cải lương. Mẹ của chị Kim Cương á, là nghệ sĩ nhân dân Bảy Nam, là một nghệ sĩ cải lương cũng rất là nổi tiếng với những cái vai đào võ, những cái vai mà cổ trang đó. Rồi chị Kim Cương còn có một người dì này còn nổi tiếng hơn cả mẹ của chị Kim Cương nữa, là cô Năm Phỉ, là mình gọi là cô Năm Phỉ cho nó trẻ trung, cho nó bất tử đi ha. Thì cô Năm Phỉ là một cái người mà được rất là nhiều người mệnh danh là thiên tài của sân khấu cải lương. Và trong cái giai đoạn đầu tiên khi mà cải lương vừa mới thành hình đó, thì cô Năm Phỉ cùng với lại ba của cô Kim Cương là ông Phước Cương đó có đi sang Pháp dự một cái hội nghị đấu xảo của các nước thuộc địa của hội Pháp. diễn, nhưng mà bây giờ mình kêu là hội diễn, nhưng mà hồi đó kêu bằng đấu xảo. Các nước trong vòng của Pháp. Thì có nghĩa là cái uy nguyên với cải lương của chị Kim Cương nó rất là dày. Vậy thì bây giờ khi mà nhắc đến hai chữ cải lương á, thì cái kỷ niệm nào rồi là sâu sắc nhất động lại ở trong lòng của chị? Hỏi kỷ niệm thì nó bàn bạc không biết bao nhiêu kỷ niệm, nhưng mà là cả con người của chị. Nó là trong một gia đình nghệ sĩ. Từ suy nghĩ, từ diễn, từ làm việc, ngay cả những cái chuyện bốc đồng cũng cũng trong chất của nghệ sĩ. Thì bây giờ để có đầu có đuôi ha, để chị nói kể từ đầu những cái gì mà chị nghe má kể lại. Thì đầu tiên, trước tiên đó thì là hát trong miền Nam mình đó, hát bộ nhiều hơn, chưa có cải lương. Chưa có cải lương. Ngoài Bắc thì kêu hát tuồng, trong mình thì kêu hát bộ. Thì có mấy ông nhớ là mấy ông thợ tóc rất là mê âm nhạc, mê nhạc tài tử đó. Thì thường má nói rằng mấy ông đó sau khi làm việc rồi đó, trà dư tửu hậu thì rủ nhau hòa đờn chơi. Thì hòa đờn, người này đờn hay, người kia đờn hay. Mỗi một ngày mấy ông nghĩ đờn hoài mà không có ca thì nó uổng. Thôi về lựa mấy đứa nào mà mấy đứa nhỏ nào mà nó có giọng ca này mình tập cho nó ca. Thì lúc đó đó bà Phùng Há, bà Năm Phỉ mới là 13, 14 tuổi vậy thôi. Thì mấy ông mới tụ họp lại cho ăn kẹo, dụ dạy ca. Thì bắt đầu có đờn ca, mới kêu là có đờn ca tài tử. Đờn ca tài tử. Mà lúc đó ca đó, không phải ca không, ca mà ra bộ nữa. Ra bộ mà câu nào thì ra bộ theo câu nấy. Vậy đó. Thì lần thấy sao có bà con quần chúng thích quá, thích cái giọng ca cải lương, thích đó. Thì mới có những người chuyên nghiệp. Thì theo má kể lại đó, là những cái đoàn đầu tiên đó là của thầy Năm Tú, của ông thầy Năm Tú ở tại Mỹ Tho. Đã có cái rạp hát Năm Tú. Rồi những đoàn như Trần Đắc hay kia đó, là những cái sau này má biết đó, chứ trước đó đó thì hình như là cũng còn những cái tên nữa mà chị không nhớ hết. Thì bắt đầu ca ra bộ. Ca ra bộ thì mấy ông ngồi đờn thì có mấy nhỏ vậy, vừa ca vừa ra bộ đường kia. Thì sao người ta coi đông quá, ta bu coi đông quá, mấy ông mới nghĩ ra tới kinh tế là bán vé. Thì bà ngoại chị là cái người mà nói bán vé thì thiệt là không có vé, mà là cái để má kể lại là 10 xu một chồng vậy. Thì ai lại động chồng đủ 10 xu á thì vô nhà coi. Thì bắt bộ dáng với mấy ông tài tử. Từ đó đó manh nha cái đó đó, từ đờn ca tài tử đó mới ra tới cái cải lương. Mới ra tới cải lương thì bắt đầu có cốt truyện. Ca tài tử rồi mới bắt đầu có cốt truyện. Thì cốt truyện hồi xưa mà lấy thì là toàn là mấy cái tích tàu. Như Sử Án bà Quý Phi, Phụng Nghi Đình hay Chung Du Diệm được kia. Mà đặc biệt cũng cái là nói tuồng tàu vậy đó, nhưng mà bận đồ Việt Nam. Cũng bận áo dài khăn đóng rồi vua rồi cũng quấn khăn đường kia thôi. Nghĩa là cái manh nha đầu tiên của những cái đoàn hát cải lương mà đầu tiên đó. Thì lần cải lương má hồi có cái gì nha,
cải lương là gì? Cải lương là cải cách cho cái nó mới hơn, càng ngày càng mới hơn. Thì theo cái thị hiếu của khán giả lúc đó thì mới thêm cái này, thêm cái kia, thêm điệu bộ, thêm nó chỉnh hơn, nó chính thức hơn. Thì đó là cái chuyện mà mấy người lớn giờ những ngày đầu tiên, mà trong đó là một trong những người đầu tiên mà để làm lên cái sân khấu đó là có má Năm chị, là má Năm Phỉ, có má Bãi Phùng Há, rồi có ông Năm Châu, có mấy người chú Từ Anh rồi kia đó. Thì bây giờ chị rành nhất đó là má chị kể lại từ hồi phần ba chị, có ba chị bước vô cái ngành sân khấu. Thì trước hết cũng phải nói với em là gia đình chị 4 đời. Bà nội chị là giám đốc, là bây giờ mình kêu giám đốc cho đó kêu bầu. Bà bầu của mấy đoàn hát bộ, Phước Tường, Phước Thắng, Phước Sương. Và đặc biệt có một cái là bà nội chị là cái người đứng ra cất cái rạp Bali Cao để cho những cái đoàn hát của mình diễn. Bây giờ nghe nói rằng phá rồi mà không biết còn hay không, trẻ lớn đó. Thì sanh ba chị lớn lên trong cái không khí đó. Mà theo kể lại thì cái nghề hát hồi đó thiêng liêng lắm. Mặc dầu xã hội rất là coi thường, nhưng mà những người ở trong cuộc rất là đam mê và rất là thiêng liêng. Nhất là rất là sợ tổ, tin tưởng có tổ nghiệp, tin tưởng có người lớn, tin tưởng kia. Thì ba chị sanh ra trong không khí đó. Trong khí đó. Thì gia đình có hồi đó có tiền. Thì như những cái thông thường hồi đó, trong cái thời buổi đó, những cái năm mà đầu thế kỷ trước á, là hai cái nghề mà cứ được xã hội mà tôn trọng nhất là kỹ sư với bác sĩ. Thành ra bà nội á mới cho ba chị đi Pháp để học bác sĩ. Đầu tiên ba chị đi Pháp để học bác sĩ, sau khi học tai be rồi thì qua đi Pháp về. Nhưng mà cái máu, có lẽ là cái máu nghệ sĩ hay cái chất nghệ sĩ đã tiêm nhiễm trong ba chị trong bao nhiêu năm trời theo bà nội. Thì qua 2 năm bác sĩ, 2 năm trường thuốc, bỏ, trốn bà nội qua học ngành sân khấu. Thì qua vô học trường sân khấu thì 4 năm sau ba chị về nước. Thì mới đem một cái không khí mới, đúng là cải lương, cải cách về cho sân khấu Việt Nam. Thì nghe má chị kể lại là ba có làm những cái chuyện mà hồi đó chưa ai làm. Là thay vì hồi đó đóng mà tuồng cải lương hay tuồng tàu, tuồng gì cũng bận khăn đóng áo dài. Thì ba đi về đem những cái vở tuồng kinh điển của ngoại quốc, của Shakespeare, của Victor Hugo, của Molière đồ kia đó. Thì về ba gặp được chú Năm Châu một vài ông. Mà chú Tư Trang là ông Trần Hữu Trang đó, chú Tư Trang, chú Năm Châu và một vài ông mà có học nhưng cũng mê sân khấu. Thì ba chị mới gom lại, mới đem mấy cái vở tuồng của Pháp đó đưa lại cho mấy chú chuyển thành tiền Việt tuồng Pháp, nhưng mà bận đồ đầm đàng hoàng chứ không phải là bận khăn đóng áo dài. Và bắt đầu từ đó đó thì mới thêm một cái cải cách nữa, đó là bắt đầu từ đó đó thì cải lương hát tuồng gì mặc đồ đó. Và lần nào mấy cái đoàn hát mà bên Hồng Kông họ qua đó thì họ về đó, thì ba với má mua hết quần áo, mua hết đồ của họ. Thì mới có thêm một cái là hát tuồng Tây thì bận đồ đầm, hát tuồng Tàu thì bận đồ Tàu. Thì tiếng cái sân khấu cải lương nó tiến hơn một chút xíu, hơn là những cái. Thì qua bao nhiêu thăng trầm, bao nhiêu cái nữa, thì má nói lại là những cái mà ba chị đóng góp được cho sân khấu cải lương là chuyên nghiệp quá. Mấy người nghệ sĩ ăn lương tháng, chứ không có mà từ đêm ăn lương tháng. Và đặc biệt có một cái đó là hồi đó đó, khi mà mấy cái đoàn hát mấy đoàn hát mà ca hát đó thì cái chồng tiền vậy rồi vô coi hành chi là riêng ba về phân định hạng nhất bao nhiêu tiền, hạng nhì bao nhiêu tiền,
10 hạng đầu là hạng nhất. Do đó cho nên nghĩa là nó có cái nề nếp hơn và nó có cái quy củ hơn. Và nghệ sĩ hồi đó đi bằng ghe không, đi hát chị đồ với má đồ kia đi theo bằng ghe không chứ. Thì khi mà đi tới tỉnh nào hát đó mà chiều ba nói rằng 4 giờ hay 3 giờ đó mới nghệ sĩ, anh em nghệ sĩ mới lên bờ. Lên bờ là đi uống cà phê, đi thăm, nhưng mà cũng là một hình thức quảng cáo. Do đó cho nên ba bắt phải mặc đồ đàng hoàng, đồ đẹp, đi biểu diễn vậy đó, đi quảng cáo vậy đó. Thì từ đó tới giờ mới có một câu là đi theo ghe hát, mấy ghe hát đó, đi theo. Xa hơn nữa thì qua những cái năm kinh nghiệm mà học của trường nghệ thuật của Pháp đó, thì cái mộng của ba chị đó là muốn phải có một cái trường nghệ thuật sân khấu của Việt Nam. Thì làm đề án lên xin đồ này kia là trên chính quyền hồi đó Pháp đó, chị còn nhớ má nói là ông hồi đó là ông De Khu hay gì đó là duyệt rồi, chỉ chờ kinh phí rồi kia. Thì song song cái đó thì ba chị mới nói với chú Nam Châu, với má Bảo Phùng Há, với chú Tư Trang, với chú Lê Quang Nở, mấy ông mà đi theo cái lương nhưng mà có học, có dịch Pháp thì mới họ xích nhau, mới song song là làm cái hội nghệ sĩ sân khấu và làm cái trường nghệ thuật sân khấu. Thì chờ xong xuôi hết rồi, chỉ chờ lúc đó ba hợp đồng đi miền Trung thì chờ ba chị về làm. Thì trong khi đó thì ba biểu cứ tiếp tục cái hội nghệ sĩ sân khấu đi. Thì chú Nam Châu, chú Bỉ Nhiêu, chú Tư Trang, má Bảy Phùng Há, bà Thanh Tùng rồi kia xưa đó mới thôi để đặt ba chị làm chủ tịch danh dự cái đoàn. Thì khi đoàn đương hát miền Trung mà ảnh nhắn ra nói rằng ở trong đây mấy ông đó bầu, mấy anh mấy chị đó bầu ba làm nó ba vui lắm. Thì ba trông rất là mau về đang thực hiện cái trường nghệ thuật sân khấu đã được chính quyền chấp nhận rồi. Thì đi tới nửa chừng thì ba mất. Rất là cảm ơn chị, một cái dòng hồi tưởng mấy chục năm mà chị kể giống như là mà mới ngày hôm qua vậy, hiện lên rất là sống động. Thì em xin tóm tắt lại chia sẻ của chị từ nãy đến giờ, đó là cải lương á, khởi đầu từ những cái sinh hoạt rất là bình dân, từ những cái người hớt tóc đờn hát với nhau vào lúc rảnh rỗi trà dư tuổi hậu, rồi từ từ cái nghệ thuật bình dân đó nó phát triển thành cara bộ chuyên nghiệp, bắt đầu dần dần sự chuyên nghiệp hóa. Và chúng ta thấy là những cái người những nhân vật tiền phong của cải lương là những người có học, và thậm chí là học rất cao. Thí dụ như ba của chị Kim Cương đây là học trường y đến tận 2 năm. Và những cái người như là nghệ sĩ nhân dân Nam Châu sau này, có nghĩa là những cái bậc tiền phong mà khai sáng cái nền nghệ thuật cải lương á, đều là những trí thức Tây học, hoàn toàn không phải là những người nhà quê mùa như rất nhiều những cái sự mặc định của các khán giả ngày nay. Tại vì chị cũng biết là khán giả ngày nay họ có một cái nhìn nhận sai về sân khấu, nên là họ vẫn nghĩ là cải lương là cái gì đó rất là quê mùa hay ít học chút, tại toàn kể mấy câu chuyện ngày xưa dưới quê này kia. Nhưng mà thật ra không phải như vậy. Và cải lương á, như hồi nãy chị Kim Cương có chia sẻ, cải lương đó, bản chất của nó là cải cách, có nghĩa là nó luôn luôn cập nhật những cái mới. Cải lương sau một thời gian chúng ta sẽ thấy là có điện ảnh ở trong cải lương, có xiết ở trong cải lương, có kịch nói ở trong cải lương, và có rất là nhiều những cái loại hình mà nó dung chứa đúng như là cải lương, cải cách càng ngày càng phải tiến bộ hơn. Thì á, vào cái thời điểm mà cải lương cực thịnh nhất á, thì chị rất là dũng cảm mở ra một cái đoàn kịch nói. Thì thời đó kịch nói đó quý vị, là khán giả là coi kịch nói là sốt ruột lắm. Ủa sao mà diễn cái gì mà nói hoài vậy? Diễn là phải ca cho tôi nghe đó. Tại vì cải lương làm cho họ quen là tôi đi đến rạp là tôi phải được nghe ca, còn kịch là chỉ nói thôi. Thì em rất là muốn nghe chị nói là cái thời đó lúc mà cải lương đang rất là rực rỡ, thì khi mình mở đàn kịch nói mình chịu cái sự cạnh tranh như thế nào? Thì chung quanh là toàn là những đàn cải lương thôi. Thì em muốn hỏi về cái giống như là khán giả lúc đó họ phản ứng như thế nào khi mà họ vui lắm. Chị vui lắm. Sau 10 năm trời chị bị, bây giờ hồi đó thì nó bị nhốt trong trường, nhưng mà kỳ thiệt là 10 năm đó là 10 năm
cho chị rất nhiều kinh nghiệm sống ở đời, và cái nhân nghĩa lễ nghĩa nhất là chị học với trong trường Bà Sơ. Thì cái tất cả những cái gì công tác mà thiện nguyện hay là cái tình cảm đối với mọi người khổ hơn mình đó, có lẽ là chị học được từ trong 10 năm trời của chị trong đó. Thành ra với cái truyền thống của má dạy chị bàn bạc trong đời đó, là ai coi thường nghề hát, ai coi thường cải lương, nhưng mà những người chết sớm cải lương phải hiểu cái trách nhiệm và hiểu cái thiêng liêng của cải lương. Nghĩa là má nói, má Năm Phỉ nói, chú Năm Châu nói, ba chị nói, là dạy chị một câu mà có lẽ là kim chỉ nam của chị từ nhỏ tới lớn là cái này ông Khổng Tử nói nha. Một người bác sĩ dở thì chết hết một mạng người. Một người lãnh đạo dở chết một nước. Nhưng mà một người làm văn hóa dở sẽ chết cả một thế hệ. Do đó cho nên cái phận sự của cái người nghệ sĩ nó thiêng liêng lắm. Không phải chỉ là mua vui bán buồn cho người ta đâu, mà trên phương diện nào dẫn dắt cuộc đời, dẫn dắt lớp trẻ cho nó đi vào con đường phải, đi vào con đường tốt. Đó là cái phận sự thiêng liêng của người nghệ sĩ. Thì cái chị đang nói đến á, nó là cái đạo. Bởi vì thì má kêu mình cái đạo đó. Bà Bảy Nam, nghệ sĩ nhân dân Bảy Nam nói với lại nghệ sĩ nhân dân Kim Cương rằng nghề hát không phải là một cái nghề mà mình phải xem nó như một cái đạo dạy cho mình làm người. Vậy thì bây giờ mời quý vị đến với cái phần 2, đó là cái đạo ở trong sân khấu. Kính thưa quý vị, nói về cái đạo ở trong sân khấu cải lương á, thì tôi lập tức nhớ đến một nhân vật, đó là ba của chị Kim Cương đây, đó là ông Bầu Phước Cương. Hôm nay thì rất là biết ơn chị, vì hôm nay là chị đã mang những bức hình kỷ vật từ trên bàn thờ, đúng không chị? Đúng, bàn thờ Gia Tiên tôi đem lại cho chú đó. Dạ, mà nếu mà không có chị thì tụi em cũng không biết tìm những cái bức ảnh này ở đâu. Thì xin phép kính trọng nâng niu cầm di ảnh của ông ba chị là Nguyễn Ngọc Cương. Dạ. Mà trong giới thường thương kêu bằng ông Bầu Cương. Dạ. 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 Giống không chị? Giống ba. Dạ, ba. Dạ giống. Thì cái thưa quý vị, là hồi nãy chúng ta nói chị Kim Cương đang nói đến câu chuyện là trong lúc một cái trường ở Sài Gòn muốn một cái trường dạy nghệ thuật mời ông Bầu Cương về làm giống như là chủ tịch danh dự á, đúng không ạ? Không, cái đó là hội song song, ba muốn lập hai cái. Một là cái trường nghệ thuật sân khấu, và song song đó là phải có cái hội của người nghệ sĩ để mình bảo vệ quyền lợi để bảo vệ quyền lợi của nhau, vừa trường vậy. Thì cái hội đó muốn mời ba của chị về làm chủ tịch danh dự, đúng không ạ? Thì rất là không may là ông đã mất ở Phan Thiết. Bàn để làm hội thì có những người lớn như chú Năm Châu, chú Tư Trang, chú Năm Nở rồi này kia, thì xin phép rồi đàng hoàng hết trơn rồi. Thì trong lúc mà không biết bầu ai làm cái gì, thì ba chị ở miền Trung thì mấy người đó thôi giờ bầu Bầu Cương làm danh dự đi, rồi lớn nhất đi, chủ tịch danh dự. Thì cả cuộc đời của ông Bầu Cương đã phấn đấu để cho người ta nhìn cái sân khấu cải lương bằng một ánh mắt khác, để nâng tầm cải lương lên thành một cái loại hình nghệ thuật sang trọng. Thì không may là ông đã mất trước khi kịp được nhận được cái vinh dự, được cái sự vinh danh đó. Cái chết của ông Bầu Cương á, đến bây giờ em nghĩ đến em vẫn còn xúc động, là bởi vì em có đọc được cái câu chuyện đó, nó khởi đầu cho cái cuốn tự truyện của chị Kim Cương đây. Đó là ông Bầu Cương thì đã giúp cho rất là nhiều những cái nhà hát được sáng đèn và thu được những cái món lợi tức rất là lớn thông qua những cái vở diễn. Thì ngày hôm ấy thì ông Bầu Cương bị bệnh rất là nặng. Thì mẹ của chị lúc đó là chị 9 tuổi đúng không ạ? 9 tuổi. Dạ, lúc đó là chị Kim Cương 9 tuổi và hai mẹ con cùng nhau đưa ông Bầu Cương đi đến cái nhà hát mà ông Bầu Cương đã có công giúp cho nó phát triển, thì bị cái người chủ nhà hát đó đuổi đi, và không có muốn cho ông Bầu Cương chết ở trong rạp của mình, vì sợ rằng
những cái người khán giả họ nghe có người chết ở trong rạp họ sẽ không tới, đúng không ạ? Thì lúc đó đó mình phải nói, vì chúng ta đang nói về cái đạo á, thì mình phải nói đến một cái quan niệm nó rất là kỳ cục vào lúc đó là sướng ca vô loài. Có nghĩa là dù những cái người ở trong cuộc, những cái người nghệ sĩ trong cuộc rất là coi trọng nghề hát, rất là tôn trọng tổ nghiệp, nhưng những người ngoài cuộc lại có một cái sự coi thường. Nói đâu xa, hình như chính ông ngoại, đúng không ạ? Ông ngoại của chị cũng rất là ghét rồi chuyện hát. ông ngoại đó chị sẽ kể cái khó khăn cho em nghe, cái khó khăn của những người nghệ sĩ đầu tiên như bà Năm Phỉ, như bà Bãi Phùng Há, bà Bãi Nam đi vô nghề đau đớn như thế nào, đổ cái giá như thế nào, chứ không phải mà qua thôn cỏ lạ như mấy em bây giờ. Rồi, xin mời chị kể cái câu chuyện đó đi ạ. Trời ơi, nói chuyện ông nội bây giờ thì phải nói tới chuyện gia đình. Ông ngoại chị là kỹ sư, thành ra mà mấy ông ngoại theo xưa, gia đình có 11 người con, thì ông ngoại đặt tên là ông ngoại tên Công. Công thành danh toại phỉ chí nam nhi bi truyền tạc để. Nội cái câu slogan của gia đình đó thì em thấy rằng cái thành kiến của ông ngoại chị hồi đó nó xưa thế nào và nó phải thế nào. Thành ra không bao giờ một cái gia đình công thành danh toại phỉ chí nam nhi bi truyền tạc để mà lại có một đứa con đi hát đó. Thành ra mà bà kẹt cái là bà ngoại chị rất là mê, mê sân khấu cải lương, lén ông ngoại mà cho má Năm đi tập hát. Tới khi mà má Năm là bà Năm Phỉ đó, Phỉ trong phỉ chí nam nhi đó. Còn má chị là thuộc gì cái con gái mà mang ở thứ Bảy thành ra Nam, thành ra Bãi Nam. Ông ngoại mà biết mà má Năm đi theo mà ca hát đó, ông ngoại giận lắm. Và từ luôn không cho gia đình, không cho bước chân về nhà, và không cho gia đình không nhắc tới tên con Năm Phỉ. Sở dĩ chị nói như vậy để mấy em nghệ sĩ sau này thấy được những cái ngày đầu tiên mà những cái Năm Châu, Phùng Há, Bãi Nam, Năm Phỉ đạp lên chông gai mà tới với sân khấu, đổi bao nhiêu nước mắt, bao nhiêu hạnh phúc để mà có một con đường thênh thang qua thôn cỏ lạ như mấy em đi tới bây giờ được người ta kêu là nghệ sĩ. Thì mình không có quyền phụ những cái hy sinh của những người đi trước. Thành ra chị sở dĩ mà chị nói nhiều gì mà Năm đó là chị muốn nói vậy. Em biết tới mức mà ai là không thương gia đình, nhất là chị em là 11, 12 đứa như vậy. Khi mà ông ngoại cấm rồi một cái đó là không bao giờ trong nhà dám nhắc tới tên má Năm. Thậm chí trong cuốn hồi ký chị viết là ăn cơm rồi ông ngoại cầm chén trà quế lại uống, cái má Năm nói nhỏ với bà ngoại, nói nhỏ với mấy má chị đó, nói gánh hát con Năm Phỉ á, chắc nói vậy để hát là một cái rãng. Ông ngoại đập cái chén đó, đã cấm không có được nói tới con Năm Phỉ trong cái gia đình này. Cho tới chết má Năm không dám gặp được ông ngoại. Em biết lâu lâu nhớ nhà nhớ cửa, mua đồ ăn rồi đem về, vui vẻ, em chị vui vẻ vậy đó, mà nghe tiếng ba về là phóng hàng rào đi ra ngoài ruộng, ngoài đồng nằm ở ngoài chứ không dám. Do đó cho nên mà chị viết tới cái hồi mà hay ông ngoại chết, má Năm bỏ hết về lết từ ở ngoài cửa lết vô lại, con lại ba, con lại ba, con xin lỗi ba, con xin lỗi ba, con cãi lời ba, con cãi lời ba. Cho tới ngày ông ngoại chết cũng không cho gặp má Năm. Thì em biết một cái giá của những cái người đi trước bao nhiêu người chông gai để cho các em bây giờ. Con xin phép. Đây chúng ta đang nói về nhân vật, đây là cô Năm Phỉ, một cái người nghệ sĩ gạo cội tiền phong và một nhân vật rất là vĩ đại của nghệ thuật cải lương. Lạ lắm em. Chú Năm Châu nói 100 năm về trước, 100 năm về sau sẽ không có một người nghệ sĩ như bà Năm Phỉ. Nó cái thiên tư sao, đặc biệt cái là má Năm không biết chữ. Không, chị dạy tuồng, má Năm mà muốn học tuồng á, chị đọc câu trước rồi bà già đọc câu sau, đọc riết rồi ra. Nhưng mà em biết cái cánh quà như vậy, từ trong này bước ra công chúa, ra công chúa, hoàng tử ra hoàng tử, điếm đàn ra điếm đàn, nhà quê ra nhà quê. Cho tới cái năm mà
hồi nãy có kể với em là đi đấu xảo ở Paris đó. Dạ. Em coi đi bao nhiêu nước, vậy mà Việt Nam hạng nhất. Việt Nam hạng nhất trong khi hát bằng tiếng Việt Nam. Tay không hiểu gì hết. Tay không hiểu mà đầm. Mà vẫn mê. Đầm nó khóc như mưa. Dạ. Bởi vì cái cách diễn xuất và cái tâm hồn ở diễn ở đây, nghe nói là kỳ đó là diễn cái tuần xử án bằng Mỹ Phi. Dạ. Thì cái cảnh mà bà vua, bà Đề Tiên Kim bắt ông vua phải ký tên và giết bà kia, thì má Năm làm bằng Mỹ Phi lại cái xây vừa lại xây qua thì thấy ông vua ông đã ký rồi. Thì chị còn nhớ chạy gối chạy để chụp cái ra run về xỉu. Xỉu cái em vua lại đỡ, thì từ từ mở mắt vậy, má Năm vô một câu Văn Thiên Tường. Ôi bớ bệ hạ, chữ bớ không. Mà em biết là đầm nó khóc, trời ơi nó khóc mà nó rận ốc, nó khóc hết trơn. Mà tới bây giờ chưa có ai mà học được cái chữ bớ đó của má Năm. Vừa uất ức, vừa tuyệt vọng, vừa này kia. Bởi vậy cái người nghệ sĩ lên sân khấu mà bằng tất cả cái tâm hồn đó có thể chinh phục hết những trái tim khán giả. Cũng như mỗi một người nghệ sĩ nó có một cái ấy. Nhưng má Năm thì có chữ bớ. Còn má thì em biết có chữ gì không? Lá sầu riêng. Hồi bà già lên nói ăn cắp gạo. Nói ăn cắp gạo. Tôi má ở đây mà má đâu có xuống là, nhưng người ta nói má ăn cắp gạo. Hả? Cái chữ hả vừa uất ức mà vừa có cái tự trọng. Suốt mấy chục năm nay chị tập cho bao nhiêu người, ngay cả chị Út Bạch Lan này kia không ai nói được chữ hạ của má. Má hiểu mà trên này cấm không cho má ở đây. thì má nói má ở nhà bếp. Thì kỳ rồi má lên má cũng ở với nhà bếp đó. Tới chừng má về người ta la mất mấy lít gạo ở trên này nè. Hả? Người ta nghi má ăn cắp gạo của người ta đó. Trời ơi, nói không có sợ mang tội gì vậy. Muốn cấm cửa tôi rồi nói thêm, nói bớt cho tôi, nói xấu cho tôi. Trời ơi, con tôi đẻ mà, cháu ngoại của tôi mà. Ngay cả chị Út Bạch Lan này kia không ai nói được chữ hạ của má. Đó là lý do vì sao mà sau khi má chị mất là chị cất luôn cái kịch bản đó. Rất nhiều em xin chị là lấy cái kịch bản, bởi vì Lá Sầu Riêng là về ăn cách mà. Chị 80 kịch bản của chị viết. Mấy em muốn lấy cái gì lấy, Thành Lộc, Đồ Châu rồi lấy gì. Duy nhất cái Lá Sầu Riêng với Hai Bảo chị kể như là gia bảo của gia đình. Bởi vì sao? Chị biết không có một người nào thế vai má bằng má được. Ngay cái Kim Cương. Không bao giờ chị diễn và có nhiều lắm là cũng được 70% thôi. Chứ không có. Má vừa sắc dốc, vừa tinh thần, vừa này kia, mà có cái thiên tư riêng của cái người nghệ sĩ mình không cắt nghĩa được. Cũng như má Năm thì có chữ bớ. Còn má thì có chị hả? Vừa run mà vừa giận, mà thấy rõ ràng là cái người có cái tự trọng. Má của chị thì sinh trưởng là ở thành phố, sống một cuộc đời chủ yếu là ở phố thị, nhưng mà lại vào vai một cái bà già nhà quê rất là xuất sắc. Cũng giống như là khi thời trẻ thì má của chị vào vai những cái vị tướng vừa rất là dũng mãnh, đúng không? Thì cái này là chắc là đúng là ông trời ông cho, đúng chứ là không cái thể thiên nào. tư. Bởi vì chị với lại Đồng Khoa hồi đó cứ cãi nhau hoài. Nó muốn làm một người nghệ sĩ là phải cái gì? Thiên tư hay là khổ luyện, khổ học? Thì chị nói khổ luyện mà không có thiên tư cũng không thành diễn được. Mà có thiên tư mà không học hành cũng không thành cái người nghệ sĩ giỏi được. Thiên tư thì đúng là khi mà chúng ta nhắc đến nghệ sĩ Năm Phỉ đây, chúng ta phải thừa nhận là chỉ có thiên tư thôi. Bởi vì làm sao một người không biết chữ mà có thể biến thành bất kỳ ai. Và chúng ta đang nhìn thấy một cái bức ảnh tư liệu rất là quý. Ở trong cái bức ảnh này là đoàn Việt Nam đi đấu xảo và cô Năm Phỉ
được mời giống như chụp một cái bức ảnh để quảng cáo cho cái hãng máy bay đúng không ạ? Em biết không, trả tiền mà chị nghe má kể lại lúc đó đó không biết lãnh bao nhiêu tiền mà có thể mua được cả 1000 cây vàng. Dạ. Má nói là má Năm đi ở đấu xảo ở Paris về là có thể mua được cả 1000 cây vàng. Dạ. Nhưng mà rốt cuộc 1000 bao nhiêu ngàn cây vàng, rồi bao nhiêu những cái lời tung hô trên sân khấu, rốt cuộc thường á về cuối đời nghệ sĩ cũng trắng tay. Như ba chị chết ở trên sân khấu rất trong một cái kỷ niệm rất là đau buồn như vậy. Về nó nhắc cho mình thấy là cái nghề nghiệp này, cái nghề này hình như nó hơi bạc đúng không chị? Dạ. Nhưng mà hình như là mình cũng không bỏ được. Đó là lý do vì sao. Cái nghiệp mà. Dạ. Thì em rất là muốn nghe thêm về cái chữ đạo mà má của chị nói. Thì chị sinh ra trong một gia đình đó có toàn là những cái người nghệ sĩ gạo cội về tiền phong như vậy, thì chị học được cái gì từ cái đạo của họ? Thì đó, chỉ đạo đó. Đạo nghĩa là sao? Nghĩa là đi theo con đường nào mà để cho cuộc đời nó đẹp hơn, nó tốt hơn. Do đó cũng là lý do mà chị chuyển qua kịch nói. Dạ. Đó, không ai hiểu được hết. Lẽ dĩ nhiên là cái thế hệ của chị nó được học hỏi hơn cái má Năm chút. Biết sử, biết làm kia, chứ không phải không biết đọc như má Năm rồi đó. Hơn và biết được cái xã hội thế nào với em. Thì nói đến cái gọi là cái việc mà chị được lớn lên trong cái bầu không khí cải lương á, mình phải nói từ lúc mà chị nằm trong bụng mẹ đó. Là bởi vì á bà Bảy Nam lúc mà mang thai chị dường như là hát hay hơn, hát sung hơn. Rồi khi chị mới được 18 ngày tuổi thôi là chị đã lên sân khấu rồi, là đóng vai cái em bé, cái đứa bé sơ sinh trong cái vở Quan Âm Thị Kính. Thì chị đóng vai cái đứa bé làm diễn cho vua chúa coi, cho má của ông vua Khải Định gì đó, má của vua Khải Định đó, diễn tại trong cái An Định Cung, mà cái nhà hát xưa nhất của Việt Nam bây giờ mà Quế còn. Rồi những cái chữ cái đầu tiên mà chị Kim Cương đây học là những cái chữ cái ở trong cái rạp hát cải lương đó. Đó, ví dụ như Kim Cương là chữ K là đi xuống chỉ vô cái hàng ghế K nè, một cái kỷ niệm đó. Thì có nghĩa là chị lớn lên trong một cái bầu không khí đậm đặc cải lương như vậy. Và nhờ trao đổi với chị từ trước mới biết là cái biệt danh kỳ nữ là cũng là từ cải lương cho chị đúng không ạ? Đúng. Dạ, vậy thì tại sao chị lại chuyển sang kịch nói? Điều thứ nhất đó là đúng là duyên nợ em. Bao nhiêu cay đắng của sân khấu. Má chị và má Năm, hai bà quéo tay nhau nhất định không cho Kim Cương theo nghề hát. Do đó cho nên mới có chuyện mà bỏ chị vô trường Bà Phước 10 năm trời. Không cho chị bước chân tới rạp. Không cho chị bước chân tới rạp. Tại vì thấy nghệ sĩ khổ quá. Khổ quá, cuộc đời khổ quá, gian truân quá. Mà do đó cho nên chị nói với em là chị mất một cái khoảng thời gian 10 năm trời của chị không có dính tới sân khấu. Thành ra chị mất rất nhiều kỷ niệm của sân khấu. Rồi do cái cách nghĩa của má, do cái cụ thể nhất là do cách sống và cách thành nghề của má Năm và của gia đình. Em biết má Năm hồi đó kỹ lắm, không biết học, không biết hát, nhưng má Năm các chân thiện mỹ. Chân là thật, phải thiện và phải đẹp. Không được đưa những cái xấu lên sân khấu, bởi đó là tấm gương cho mọi người coi, mọi người học. Dân thiện mỹ. Do đó cho nên chị nhớ có một lần có cái bà này, ai là chị Tư Hoa, ai đó chờ tôi chút đi, tôi đi thay quần áo, tôi đi vô bị rầy. Đừng có nói cái chuyện buồn lên sân khấu, nó tôi quay y phục. Nghĩa là gia đình chị kỹ cho tới từng câu nói. Nếu nói về cái hành nghề của gia đình chị trong nghề nghiệp thì nói mấy năm cũng không hết. Ngay cả má trân trọng từ cái đu guốc, từ cái khăn, từ đây kia cái nọ, thì gieo cho chị một lòng là mình làm nghề này để làm cho cuộc đời nó đẹp hơn, chứ không phải là làm cho cuộc đời nó xấu hơn. Rồi trong cái tinh thần đó là mình phận sự mình phải đóng góp cho đời thế nào, đóng góp cho cái chung thế nào. Thì theo cái tiến hóa chung của xã hội, chị thấy một điều, nếu muốn đi thẳng vô cái giáo dục vô thì kịch nói dễ đi hơn là cải lương. Cải lương có hấp dẫn của cải lương, nhưng mà phải nói dòng do, phải nói dòng do ca này kia kìa. Còn
Giả tỷ xin lỗi, chỉ nói vậy ông chồng thế nào đem quân đi đánh mà quân ra đứng ca câu giọng cổ, cái nó bớt xuống thế này. Em thấy không? Mà cái kịch nói đó nó dễ đi vô lòng người hơn. Cái thứ hai mà chị mê nữa thì chị mê cái văn hóa của miền Nam. Miền Bắc thì ngàn năm dân dật thì đã có cái truyền thống rồi, mà cái thế mạnh của miền Nam là cái gì? Thì cách đây 300 năm 400 năm gì đó có một đợt đi bà con miền Bắc đi phá đường tìm đất mới vào Nam, phải không? Thì đi cái đó đó vừa đối đầu với thú dữ, đối đầu với nắng mưa này, thì cái gì quan trọng nhất là phải đoàn kết với nhau, phải thương yêu nhau, phải đoàn kết với nhau. Mà đoàn kết, muốn đoàn kết thì phải dễ hiểu nhau. Do cho nên cái gì giản dị nhất là cái dễ vô lòng người ta nhất. Thành ra người Bắc có câu một giọt máu đào hơn ao nước lã, là truyền thống của này. Nhưng trong Nam tứ hải gia huynh đệ. Dạ đúng. Do đó cho nên cái văn hóa của miền Nam là cái gì giản dị, đơn sơ, làm sao cho dễ hiểu, đặng mới đoàn kết với nhau, chống với thú dữ, chống với nước độc, rừng thiên rồi này kia. Cái mà chị nói đó, thật ra nó là cái mà ông Năm Châu nói, thật và đẹp. Đúng không ạ? Thì ông Năm Châu là nghệ sĩ nhân dân Năm Châu cũng xuất phát từ cải lương, nhưng sau đó là lập ra đoàn Việt kịch Năm Châu. Thì là chú Năm đi sâu hơn, để thẳng vô đó. Dạ đúng rồi. Thì thay vì mình nói những cái vòng, những cái ước lệ, những cái được gọi là nó hơi cách điệu một chút, thì mình đi thẳng, đi thật vào vấn đề luôn. Và đó là cái cách mà chị đã chuyển hướng. Thành ra cái có hai loại diễn. Một là bác học, nghĩa là cho người ta sâu sắc, nghĩa là cái suy nghĩ người ta, chừng nào người ta thấy cái đó rồi mới đi vào trong tim người ta nhớ. Chị thì chị muốn đi ngược lại, theo miền Nam chị muốn đi vô tim trước rồi lên trên đầu sau. Rồi em hiểu. Mẹ ơi sao hồi đó, con ơi tại sao hồi đó mẹ cho con có bánh có kẹo con theo mẹ tối ngày, giờ này mẹ cho con cả cuộc đời mẹ mà con không nhận. Nó rất là đơn giản của một bài nhưng mà đi vô lòng người ta. Và người ta khóc. Người ta khóc theo những cái và rất là giản dị. Đi về người ta sẽ suy nghĩ đúng không ạ? Do đó cho nên bữa nay em khai thác tại sao mà chị qua kịch là vậy. Chị thích cái gì nó đi mau vô trong lòng người ta. Thì cũng may là chị đi đúng, trong Nam đúng. Bằng cớ là rất nhiều kịch của Kim Cương rất là giản dị nhưng mà dễ đi vào lòng người, do người ta nhớ hơn. Chị phải nói với chị là em lớn lên là cùng với bông hồng cà áo và lá sầu riêng, là bởi vì bà ngoại em và bà nội của em là xem mà có thể là xem lần thứ 10 mà khóc lần thứ 10 á, có thể xem lần nào cũng khóc. Có lẽ hai bà đã xem cái vở đó từ khi còn trẻ đến khi già vẫn còn xem, vẫn còn nhớ, xem đi xem lại. Và lúc nào hai bà cũng nói với em như thế này, đó là cái vở này á nó răn dạy người đời. Có nghĩa là một cái vở diễn hay á, nó mang ở trong đó một cái mình gọi là cái nhiệm vụ thì nó hơi to tát đi, nhưng mà nó có cái giá trị giáo dục người ta, nó thức tỉnh người ta, nó làm cho người ta phải sống tốt hơn và yêu thương bố mẹ hơn. Đúng không? Cái kinh nghiệm mà chị thấy đó, vậy tỷ mình muốn tuyên truyền một cái gì đó, đừng cho người ta biết người ta bị tuyên truyền. Nếu người ta biết người ta bị tuyên truyền, người ta có cái dội rồi, người ta thủ rồi, từ từ đi vô lòng người ta, cắt nghĩa cho người ta thì nó vô trong lòng người ta hơn. Thì kịch Kim Cương chị chủ trương như vậy. Thành ra có những cái mà chị học được ở đời, học được ở trường, chị áp dụng vô sân khấu Kim Cương. Do cho nên là cái tình cảm của khán giả không phải quý Kim Cương mà là thương Kim Cương. Mà cái đó là cái chị cần. Dạ đúng á chị. Thì khi mà mình nói về các loại hình nghệ thuật của dân tộc á, thường thì các bạn trẻ là một số thôi chứ mình cũng không có quơ đủ cả nắm, sẽ có một cái mặc cảm, một cái kiểu là cái đó là mình bắt chước của Tây, của Tàu chứ có cái gì của mình đâu. Thì cũng phải thưa thật là thật ra là cải lương là xuất phát là tiền thân là cũng là hát bộ, là cũng là một cái nghệ thuật của quay của mình. Nhưng khi
sau một cái Ở thời nước nào gian nó ra cái này. nó bồi đắp, xong rồi phương Tây, nghệ thuật biểu diễn của phương Tây áp vô trộn một hồi, xong rốt cuộc nó vẫn là một thứ của mình. Vậy thì cái hay của các cái vị tiền phong đó là họ tiếp thu được cái cả văn hóa phương Tây lẫn văn hóa phương Đông để họ tạo thành một thứ rất là Việt Nam. Cũng giống như là kịch của chị, thật ra là kịch của chị nó là một sự tiếp nối của cải lương, tức là chị lớn lên trong cái bầu không khí cải lương, rồi dần dần chị nhận ra mình có thể làm. Thì thật ra cái kịch nói chung quy nó cũng chỉ là làm đẹp cho đời, cũng là thật và đẹp như là bác Năm Châu, cũng là chân thiện mỹ mà thôi. Thì ngày hôm nay là chị đến có một buổi nói chuyện, biết là chị đang rất là mệt rồi và rất là biết ơn chị là cho em cũng như là khán giả có một cái dòng hồi tưởng về cải lương chặng đường 100 năm, để thấy rằng cải lương từng đẹp như thế nào, từng sang trọng như thế nào, và những cái người nghệ sĩ họ đã phải bước lên trên gai để họ mở ra một cái loại hình nghệ thuật để ngày hôm nay chúng ta có rất là nhiều hoa thơm trái ngọt. Ngày hôm nay thì một người nghệ sĩ đã có thể trở thành một triệu phú, kiếm được rất là nhiều tiền, nhưng mà ngày xưa thì nghèo muốn chết. Đúng rồi. Thì rất là cảm ơn chị và rất là mong sẽ tiếp tục được đón chị trở lại. Thôi. Vậy hả? Không hẹn gặp lại hả? Không phải, còn nhiều chuyện nói quá mà em mỗi lần em gặp chị em kêu chị lên đây em khai thác nói hoài chưa chắc là đúng. Dạ, chưa không. chắc chị em mình nói đã đúng. Dạ. Coi chừng thiên hạ chửi. Thì ở đây cái đúng là dựa trên trí nhớ của mình, những gì mình được kể mà thôi. Nhưng mà chị ơi, những cái gì chị kể rất là đáng quý. Bởi vì nếu như những nghệ sĩ tiền phong như chị hay là Má Ngọc Giàu mà không kể lại thì mình nói phủi cái mồm. Nếu như có mệnh hệ gì thì toàn bộ cái lịch sử đó nó sẽ bị trắng đi. Thì rất là biết ơn chị ngày hôm nay đã tới đây. Thì đó cũng là lý do mà tôi mệt lắm mà tôi ráng tôi lết Dạ. ngồi đây chú bữa nay cho tôi biết. Dạ, cảm ơn chị và Dạ. một lần nữa cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn quý vị ở những số podcast sau. Dạ, xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe chúng tôi nói ba láp này giờ.